Dạ thưa chị. Dạ chị khỏe. Thương em quá à. Dạ. Cái chương trình Thôi em ráng. coi. Dạ. Mà thích lắm. Coi mà thích ghê luôn á. Dạ. Trời ơi nhỏ coi anh chị coi như ghiền kinh khủng, yêu sò ốc hến rồi lan nhà điệp. Dạ, hôm bữa nghe nói chị ốm hả chị? Có mổ ruột. À, mổ ruột hả? Dạ. Mổ nay được 1 tháng à, mới 1 tháng. Trời ơi. Em chị mới nhận đó. Dạ. Mấy em lắm đi nhận á, mấy show khác tôi chết vô mời. Chị đâu dám nhận. Hôm trước nghe mấy đứa nó bảo là em nói là phải ráng mời bằng được anh chị. Thì đó nghe cũng thích em. Trời ơi em nói ra ráng bằng mời bằng được chị Thanh Kim. Em lắm thật sự. Cô chú dạ. Xong rồi cái tôi nói cô bây giờ cô đang nằm viện. Rồi cái thôi em nói chắc rồi, xong cái đùng cái nó bảo là thôi chị cố gắng đi làm. Mừng quá trời mừng. Dạ. Thôi ráng làm một cái chương trình kỷ niệm nghe chị. Không, tại vì kỳ này mà bệnh mệt quá chứ mai mốt mà có làm gì khác hết lòng với em. Dạ. Muốn làm gì làm. Dạ tại vì khán giả chắc chắn khán giả rất nhớ. Bữa giờ đó em làm khán giả cũng lên hỏi quá trời, ủa sao không chừng nào mới làm cho cho Thanh Kim Huệ, Thanh Điền. Dạ, khán giả hỏi nhiều lắm. Rồi em cũng nói là hôm trước thì là nhận được tin là chị ốm, chị không tham gia được. Tính không tham gia rồi. Dạ. Rồi suy nghĩ thôi, quý mới này em thích em quá à, dạ. Tham gia với em. Em cũng không biết là làm xong mùa 1 rồi mình có điều kiện làm mùa 2 nữa không biết. Cho nên thôi có duyên mình cứ làm trước. Mùa 2 sẽ làm nhiều cái đặc sắc hơn. Dạ. Sẽ kìm những cái lạ hơn. Dạ. Thấy không? Đang muốn làm mấy cái vở anh. Muốn làm lại mấy cái vở mà vở huyền thoại ngày xưa đó. Dạ. Dựng lại mấy cái vở đó mới đã. Dạ. Thì chắc sau cái này tính tiếp. Mới để huyền thoại. Dạ, huyền thoại thật sự luôn á. Thì em cứ tính đi. Cái đầu này tính Quan dữ Quyện. lắm nè. Quan Quyện thầy đề. Cái sọ ốc. Cái đầu này mà cộng với cái tâm nữa làm gì mà không được. Cũng cố gắng hết sức còn em có tâm quá à. Dạ. Em có tâm. Dạ chắc em chắc cũng như là cũng tới tuổi rồi đó. Năm mấy rồi tự nhiên giờ mình hả? Dạ em năm mấy rồi. Năm mấy? 52 năm 2 năm 3 rồi. Chị sao mấy à? Dạ em sinh 69. Chị sinh 54. Dạ. Trời ơi mẹ em mà. Trời ơi mẹ em mà coi được mấy cái này chắc mẹ em xỉu luôn. Hồi xưa mà mẹ em mê lắm. Dạ không, mẹ em bây giờ nằm chỗ rồi. Ở đâu? Dạ mẹ em năm nay coi như 80 mấy rồi, giờ gần 90. Mà ở đây hay ở... Dạ ở đây, ở chung với em. Thì bà bị Parkinson mà nằm chỗ không có ấy, nhưng mà thích. Trời ơi, thích hồi xưa mà. Thích anh chị, dạ thích lắm. Trời giờ biết mà Colorman được làm cái chương trình này là gặp làm được với các anh chị. Dạ. Thương quá ha. Dạ, thương lắm dạ. Rồi rất nhiều khán giả ở trong nước, ngoài nước, những người lớn anh chắc chắn là rất là nhớ anh chị mà đâu có chỗ nào để coi được. Dạ. Nên là cái dấu huyền thoại là vậy. Dạ. Thôi làm đi ha, tranh thủ làm để cô mệt ha. Dạ. Tranh thủ để cho chị mệt. Dạ, dạ. Mong mình có sức khỏe chẳng anh đi đây với em trong mấy chương trình mà giới thiệu đó. Dạ, Thanh Điền với Vũ Điền đây cũng Thanh Điền. Có lý à. Mai mốt đi có gì rồi kêu anh đi với em. Dạ. Đi được không anh? Được. Rồi ai lo cho chị? Trời ở nhà đây nè, đó một rừng nè. Không sao. Anh Thanh Điền phong độ quá. Phong độ. Không, phim ảnh rồi nữa, chắc là mai mốt phải mời anh tham gia nhiều. Thì anh đang quay chứ phim đó. Dạ. Như vừa rồi anh đóng cái phim Người tình bố già đó. Dạ. Anh là bố già mới ghê chứ. Dạ. Nhưng cái dạng bố già của anh là dạng trí thức. Dạ. Trời quý vị các bạn thân mến, thật sự là gặp lại những cái người mà những cái anh chị mà tôi nói thật sự là hồi xưa mình chỉ có mê, chỉ có coi qua tivi thôi, nhớ hoài luôn. Tự nhiên giờ giống như trời thương làm sao á, tự nhiên có cái duyên được làm rồi xong làm lại, tái hiện lại, gặp lại các anh chị rồi xong được nói chuyện. Trời, cả cuộc đời mình nhiều khi mình không có nghĩ là có những lúc vậy luôn á. Thì có em nghĩ làm cái chương trình này từ lâu lắm rồi mà em nghĩ chắc không bao giờ làm được. Cái thật sự thì khi người ta hiểu em, người ta rất là thích em. Dạ. Anh với chị coi chương trình của em thích vô cùng.
thấy thương quá. Dạ. Mà đúng là nghệ sĩ cũng vậy, bất cứ người nào mình sống nhờ tình thương không. Dạ. Con người sống với nhau nhờ cái tình thương. Dạ. Cho nên mình làm được cái việc gì mà thấy thương là ta ok. Dạ. Thôi em thấy anh Huệ, thấy chị hôm nay xúc động quá. Thưa quý vị các bạn, là cô Thanh Kim Huệ, chị Thanh Kim Huệ hôm nay yếu lắm, mới vừa mổ xong nó xanh xao rồi, yếu đi không vững luôn á. Nhưng mà cô vẫn quyết tâm tham gia cái chương trình Dấu ấn huyền thoại để ủng hộ cho Colorman. Thật sự mình nghĩ mình rất là may mắn. Và đương nhiên là trong chương trình ngày hôm nay mình sẽ không thể đưa được tất cả những cái vở diễn huyền thoại hoặc là những cái vai diễn mà có thể nói là dấu ấn của cô Thanh Kim Huệ, bởi vì sức khỏe của cô hiện tại là yếu lắm rồi. Nhưng mà mình cũng tin rằng là quý khán giả cũng sẽ rất là thích, rất là ủng hộ được nhìn thấy lại những cái phải nói là những cái huyền thoại, những cái tượng đài của cải lương một thời. Hôm nay mình năm mấy rồi, chắc là các bạn trẻ thì không, nhưng mà tôi tin chắc rằng là quý bà con cô bác mà ở cái tuổi trung niên ngoài 30, 40 trở lên thì chắc chắn là sẽ rất là xúc động. Và Colorman thật ra đứng đây xúc động lắm. Nãy thấy cái ghế, nãy thấy cô nằm ở đó mà cô mệt đó, mà cô ráng cô đến đây để thực hiện cái chương trình ngày hôm nay, thật sự quá xúc động. Mình chỉ lo rằng là mình không có trong cái chương trình mình không đủ sức, không đủ thời lượng, không đủ thời gian. Rồi vì lý do khách quan là sức khỏe của cô nữa, không có thể nào để có thể làm đúng nghĩa một cái chương trình mà nó lung linh. Nhưng mà thôi thì đây là một cái kỷ niệm đẹp, mình nghĩ là sẽ là một cái kỷ niệm rất là đáng nhớ. Bây giờ thì mời quý khán giả chúng ta cùng xem một vài cái hình ảnh, một vài tiết mục trong hậu trường của Dấu ấn huyền thoại, nghệ sĩ ưu tú Thanh Kim Huệ và nghệ sĩ ưu tú Thanh Điền. Mình cũng không nghĩ là hai anh chị là có tình là biết mình luôn á. Mình cứ nghĩ là hai anh chị chắc lần đầu tiên gặp, chắc đâu biết Bửu Điền là ai, mà không ngờ là hai anh chị cũng nói là cả nhà rất là thương Bửu Điền, rất là thích Bửu Điền luôn. Dạ, thêm một hạnh phúc kế tiếp. Cái gì mà ôm sòm vậy bà Đinh Thị Thi? Giờ này em còn đi đâu? Thì tôi đi. Đừng có nói với tôi là ông đi họp đấy nha. Chính xác. Cái gì? Giờ này mà đi họp hả? Chứ không phải ông muốn đi gặp mấy con gà bóng đỏ nè. Bà nói cái gì vậy? Ông đừng có chối, tôi biết hết trơn. Ông đừng có chối quanh. Ông đi bia ông với ông Trí, ông Hoàng. Còn nào đâu. Ông đi gặp mấy con gà bóng đỏ. Nè, lúc này ông hư lắm rồi, biết không? Ông sẵn tập rồi, có phải không? Trong chuyện bù đầu phải đi sớm về bia, lẽ ra bà phải thông cảm cho tôi. Hầm làm chi ba cái thôi ngờ, xào gia đình rồi thiên hạ cười chê. Tôi biết mà, lúc này em bận rộn lắm phải không? Cho nên lúc nào ông cũng nói với tôi là ông đi họp. Chính xác. Họp hết ban đêm rồi họp luôn tới sáng. Cái gì vậy? Chỉ vì ông ấy có tật thương người. Nãy giờ nói câu này nghe được nè. Họp ban ngày chưa đủ, ông tranh thủ họp ban đêm, có phải vậy không? Tại bà không tin nên bà nói vậy, cho tôi là người đàn ông mẫu mực nhất công ty. Thôi, mấy cái răng tôi đèo bồng lúc nào có miệng cũng dẻo đeo à. Chuyên dừng lại ngon ngọt cái gạt nửa con dưới giờ. Hồ não đâu. Theo dõi lâu ngày bằng chân nắm trong tay. Vậy mà ông cứ cãi chài đai mới. Nãy giờ tôi cãi bà cái gì? Tôi thấy quá đơn hồ bơi nằm trong tủ là của ai? Của tôi đi học bơi học lội. Ủa, ở nhà có hồ 6 lội. Không đủ kích thước để tôi bơi sải. Nghe lời tiếng Hoàng đi học bơi học lội đó. Chứ không phải tôi vô đó gặp mấy con nhỏ đó nè, đúng không? Hồ nào đâu. Nè, tôi nói cho ông biết nha, coi chừng tôi làm lớn chuyện với tôi à. Cái gì vậy? Có gì đâu mà làm
cho lớn chuyện, thiên hạ cười chê rồi số mặt ông chồng. Sợ xấu mặt thì ông khai thiệt đi. Tất cả chuyện này cũng do nơi thằng Triết và thằng Hoàng. Sao mà tại ông Triết ông Hoàng? Nó bảo rằng tôi mới đi học bơi học lội, chừng tới đó rồi tôi mới tá hỏa tam tinh. Gì tá hỏa tam tinh? Con gái đẹp không dốc một hồ bơi, đưa lôi đưa kéo làm cho tôi mới ngạt thờ. Chớ vợ đẹp như vậy thì lòng tôi đâu nỡ, vợ thói đèo bồng mèo mờ lăng nhăng. Thôi, ông khỏi có nói gì hết trơn á, tôi nói cho ông biết nghe. Nè, báo tin buồn cho ông biết là kể từ bây giờ ông đi đâu tôi cũng biết, ông làm gì tôi cũng biết, ông hành động ra sao tôi cũng biết, ông nói với ai câu gì tôi cũng biết. Nói tóm lại là tất cả chuyện gì của ông tôi đều biết hết á. Làm gì bà biết nhiều vậy? Nhưng mà tại sao bà biết? Tôi coi bói. Thầy học, tôi đã dặn bà nhiều lần rồi biểu đừng có coi bói. Mỗi lần bà coi bói vậy là tôi bầm dập hết à. Sao bầm dập? Thì cách đây có mấy ngày thôi, không biết thầy bói nói sao. Bà về bà nhớ một lò lửa, bà bắt tôi nhảy qua nhảy lại. Bà nói là nam thất nữ cửu, tôi nhảy 9 cái lố 2 cái, bà kêu tôi nhảy lui trở lại cho trọn số 7. Vậy mới linh chứ. Tưởng yên thanh à, bà nấu cái nồi nước xong hồi nào tôi cũng không biết. Bắt tôi ngồi xuống với bà xối từ trên đầu. Rốt cuộc tôi ướt toàn thân tắm 3 ngày vẫn còn hôi nước xả. Thì thầy bói nói năm nay ông xui lắm, phải làm như vậy để giải xui cho ông. Thôi tôi không tin. Mà thôi bỏ qua chuyện đó đi. Nè, gia đình ông Hoàng xảy ra chuyện rồi, ông biết chưa? Lính tôi sao tôi không biết? Ông biết sao? Để tôi nói cho bà nghe. Để tôi nói cho ông nghe nè. Thì tại vì ông lộn xộn tùm lum, nhân viên nào mới vô mà đẹp đó nghe, ổng như là người mất hồn à. Vợ nói hoài mà không có chịu nghe, cho nên bà dần bà bỏ đi khỏi nhà. Một lần cho nó ổng tới già, nhiều lần nó rủ tôi đi chơi, tôi đều từ chối vì tôi không thích đi la gà. Thôi chưa bắt tại trận rồi mấy anh cha này lừa dối lắm nè. Tôi biết mà, mấy ông này mà gặp con gái nha là gặp bắt áo liên à. Cũng may lúc nào cũng có tôi ngồi ở sau lưng đấy nha. Nếu không thì ông sẽ chạy theo ông về liền. Bà là Đinh Thị Thi chứ đâu phải là Đinh Thị Ly mà nỡ nào nổi tôi như vậy. Cái gương thằng Hoàng nó sờ ngay trước mặt, tôi đâu phải thằng điên mà làm tan nát một gia đình. Nếu bà không tin thì bướng thám tự tung theo dõi suốt đêm ngày. Nè, cái chuyện đó thì khỏi cần ông nhắc nhở. Bác cho biết nha, ở trong công ty của ông á toàn là tay chân thuộc hạ của tôi đó nghe. Gì ghê vậy? Vì muốn răng đe ông tôi làm như vậy thôi. Cũng may là ông biết chuyện nên đường hương đã tránh. Chứ nếu không á thì rồi đây mọi người sẽ vô cùng kinh ngạc vì thời buổi hôm nay mà tự nhiên có một ông quan thái gia hiển hình. Bố hồn mà, cũng may là bà còn tin tôi. Nhưng bà yên lòng biết vì tôi là người chồng mẫu mực. Cái hạnh phúc gia đình phải dẫn xây nhiều gian khó, đừng vì bước sai lầm mà hối hận nghe ông. Kính thưa quý vị khán giả, có thể thấy là tiết mục mở màn thôi cũng rất là thú vị đúng không quý vị các bạn. Giọng của mặc dù là hôm nay là tình hình sức khỏe của chị Thanh Kim Huệ thì phải nói là nhưng mà đúng là khi mà chị biểu diễn rồi thì chắc là quý vị các bạn cũng thấy rồi đó, giống như là không có cảm giác là sức khỏe đang yếu hay là đang như thế nào hết. Và cái duyên của hai anh chị thì như quý vị các bạn cũng thấy rồi đó, rất là duyên. Mặc dù là sân khấu của Dấu Ấn Huyền Thoại ngày hôm nay là không có một khán giả nào hết vì tình hình dịch diễn biến phức tạp, cho nên là rất tiếc là không có mời được khán giả đến và cũng không dám mời khán giả đó. Nhưng mà hai anh chị diễn
rất là tự nhiên và rất là duyên dáng, làm ở dưới là như là Coleman ngồi cười từ đầu tới cuối. Không biết là trong đạo diễn đâu có bắt được hình hay không, nhưng mà coi duyên quá. Dạ, thưa quý vị các bạn, vừa rồi là cái trích đoạn Cái bóng bên chồng, một sáng tác của chị Thanh Kim Huệ và anh Hoàng Song Việt. Được biết thì đây là một cái trích đoạn được viết sau khi cái bộ phim sau bộ phim của anh Thanh Điền đóng vào năm 2006, 2007 đúng không ạ? Và một phim cùng tên Cái bóng bên chồng. Dạ. Thì em biết là nó là ngẫu nhiên hay là có cái lý do gì anh chị Ma lại muốn là mở màn cái chương trình ngày hôm nay bằng cái trích đoạn này? Tại vì thấy cái này nó cũng vui vui. Dạ, vui. Nó có một cái ý nghĩa là dạ. Thường á, dạ. là mấy bà giám đốc đó, tôi nghi ngờ mấy ông giám đốc lắm. Dạ. Nhưng mà cái ông Quỳnh Ngọc Ẩn này thì thật sự là ông cũng đáng nghi ngờ. Dạ. Là vì ông lúc nào ông cũng gieo tình cảm với nhân viên và vân vân, cho nên bà vợ bà đặt một nghi ngờ. Dạ. Nên phải đặt vấn đề vậy thôi, chứ thật sự là ông Quỳnh Ngọc Ẩn rất là tốt. Dạ. Thương vợ, thương con. Dạ, giống như anh Thanh Điền vậy. Thì nó có một cái này. Dạ. Khi mà cái phim đó phát ra thì anh được khán giả ái mộ, nhất là khán giả trẻ. Dạ. Dạ. Diễn đâu thì cũng đều tìm anh xin chữ ký. Và lắm khi những cái cô mà sinh viên đó mặc một áo bông trắng rồi không có giấy để xin chữ ký. Bây giờ ký ở đâu giờ con, cái đôi viết nó ký với tên áo sau lưng con. Từ cái chỗ đó mà mình nhận rằng khán giả lúc nào cũng thương mình, nhớ mình làm đúng, mình làm đẹp cho kịch bản, cho đời, cho với lại cái vai ông giám đốc này là ông rất là tốt. Dạ. Dạ. Bà vợ bà nghi tùm lum cái la, bà làm đủ chuyện, nhưng mà thật sự bản chất ông giám đốc này cho nên khán giả thích. Dạ. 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 Có lẽ là những ai mà đã từng xem cái bộ phim Cái bóng bên chồng vào những năm 2006, 2007, thập niên giữa thập niên 2010 thì chắc chắn là sẽ không quên được cái hình ảnh của ông Huỳnh Ngọc Ẩn mà do nghệ sĩ ưu tú Thanh Điền thủ vai. Đó là hãng phim Lassa. Dạ. Dạ. Đây là bộ phim của hãng phim Lassa sản xuất của mình. Dạ. Dạ, và cũng phát sóng trên HTV. HTV rồi Vĩnh Long cũng có nhiều đài. Dạ. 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 Thì sau đó là cũng được phát lại trên rất là nhiều đài truyền hình trên cả nước. Và cái vai của ông Huỳnh Ngọc Ẩn do nghệ sĩ ưu tú Thanh Điền thủ vai được khán giả rất là yêu thương, và đặc biệt là các bạn trẻ rất là thích cái nhân vật này. Cũng chính vì vậy cho nên là hôm nay thì anh chị Thanh Kim Huệ và Thanh Điền là quyết định đưa cái vở này để mở màn cho chương trình Dấu ấn huyền thoại ngày hôm nay. Và thực sự là nó cũng vừa rất là ý nghĩa mà nó rất là vui nữa. Dạ. Thì nếu dạ thưa anh, em cũng có một cái thắc mắc đó, mà tại vì em không biết là cái vai này có phải là vai sở trường của anh không á, tại vì em thấy nó hơi hài hài. Thực ra cái kịch bản này nè, đây là lần đầu tiên ở trong cái phim truyền hình mà là bộ phim hài. Chứ hồi xưa giờ là toàn là chính kịch. Những cái bộ phim anh đóng như là Gọi Giấc Mơ Về hay cái gì đó thì là toàn chính kịch. Nhưng mà đây là lần đầu tiên một bộ phim hài từ đầu tới cuối luôn đó. Nên nó có cái đặc biệt đó. Mà ảnh thì ảnh cũng có năng khiếu hài. Dạ. Nhắc đến cái vai diễn hài của anh Thanh Điền, mình không thể nào mà quên được cái ảnh của ông Quang Quyện trong Tiên Sột. Nhưng mà vai đó khác, vai này cái vai đó dê, còn vai này không có dê. Dạ. Nhưng mà nó rất hài, rất là duyên. Dê mà không có thấy ghét á. Dê mà người ta thích á, thật sự luôn. Mình nhớ hồi nhỏ mình coi cái vai đó mình còn chịu không nổi luôn á. Mình khoái. Dạ, dê mà nhìn thấy thích. Vậy bắt đầu dê nữa. Dê nữa. Dạ. Rồi thôi mình bước qua tiết mục kế tiếp ha. Rồi. Tin với bà con cô bác là chương trình đang quay và quay trong tình trạng là không có khán giả. Dạ. Cái số khổ ghê vậy đó, không biết là đường ăn ở. Chắc phải coi lại đường ăn ở. Làm chương trình nào cũng dính vô mùa dịch hết á, và bây giờ không làm thì không được, không làm thì lấy cái gì để mà phát sóng để cho bà con cô bác xem. Thành ra cũng cố gắng làm, mà hôm nay không có một khán giả nào luôn. Dạ, có đúng một khán giả rất là trung thành. Dạ đây, ngồi đây. Dạ, cho nên lúc lên hình bà con cũng sẽ thấy là sẽ có những cái tập mà chỉ có một khán giả, là có mình ông Coleman ông ngồi ông gật gù. Chào Tiên Kim Quyên, chào Hồ Văn Châu. Dạ, cảm ơn chị Nguyệt Minh. Chào Kim Phượng. Dạ,
Không sao đâu bà con, miễn có bà con coi là vui rồi. Mọi người coi xong mọi người chia sẻ là Colorman vui lắm rồi. Dạ kính thưa quý khán giả, cô chị nghệ sĩ ưu tú Thanh Kim Huệ là hôm nay là mới vừa mổ ruột được vài tuần và mới hồi phục. Hôm nay là mình thấy cô rất là ốm và rất là xanh. Đó, thành ra là nhìn rất là xót xa luôn. Mà nói chung là mình gọi bằng chị, nhưng với các bạn thì các bạn chắc sẽ gọi bằng cô. Tại vì chị thì năm nay chị 66 tuổi, chị sinh năm 1955. Chị lớn hơn mình có khoảng, chắc mình nghĩ lớn hơn mình là chưa đâu đó khoảng hơn con giáp 14 tuổi. Hôm nay thấy chị gầy hẳn luôn và xanh lắm luôn, mà chị vẫn cố gắng chị lên. Chị nói thôi, thấy Bửu Điền làm có tâm quá, nên thôi anh chị rất là quý. Cả nhà anh chị ai cũng thương em hết á, cho nên là anh chị quyết tâm làm. Rồi thêm là anh Thanh Điền anh thuyết phục. Anh Thanh Điền thuyết phục thôi, nói nó ráng làm cho một là để lại một kỷ niệm dấu ấn huyền thoại với Bửu Điền. Dạ. Anh thì rất là khỏe và rất là phong độ, còn chị thì hôm nay thấy chị yếu lắm. Nhưng mà mình thấy cái tình cảm của hai anh chị đó, phải nói là rất là kháng khích. 40 mấy năm mà nó vẫn tươi nguyên như ngày mới cưới. Theo mình cũng được biết thì anh chị lập gia đình là năm lúc mà chị mới 19 tuổi. Và bây giờ đó, như vậy là tính ra là 47 năm chung sống với nhau, gần 50 năm chung sống với nhau mà mình thấy giống như vợ chồng son. Dễ thương vô cùng luôn. Tiếp tục là chúng ta sẽ sắp chuẩn bị đến với một cái chương trình Tân Cổ Yêu Lầm. Dạ. Tân Cổ Yêu Lầm, tân nhạc Giao Tiên, cổ nhạc Loan Thảo. Dạ. Đây là một cái bài mà đầu tiên là khi mà cô Thanh Kim Huệ bắt đầu đi hát. Theo như là Colorman được nhận thông tin như vậy. Chắc là sẽ có rất nhiều cái để khai thác đây. Nhưng mà phải nói là mình cũng bất ngờ cái tình hình sức khỏe của cô như vậy, mà mình thật sự là bất ngờ. Tại cái giọng cô vẫn rất là khỏe luôn, vẫn cao vút như ngày nào. Đó, giống như là một cô gái mới 20 thôi. Đó. Cụ bà 65, cụ bà U70 mà hát cái giọng hát như là cái giọng của chị Thanh Kim Huệ ngày xưa, cái giọng như là cái giọng trẻ dã man luôn, nghe dễ thương lắm luôn á. Thì chắc là sao mình cũng sẽ hỏi là anh Thanh Điền là lý do tại sao mà chắc ngày xưa là anh mê giọng hát của chị quá đúng không? Dễ thương quá, cái giọng nghe nó ngọt ngào mà nó cao vút. Là mình mua của bà xã mình phải trả tiền chứ mình không có được một cái khuyến mãi gì đó. Mặc dù là Colorman Fashion là đồng hành cùng chương trình, nhưng mà toàn là tiền tôi phải mua không à. Dạ, bộ vậy bán tôi gần 3-4 triệu gì đó tôi không nhớ nữa. Dạ, và tự trừ tiền vô trong tiền lương của mình luôn. Nguyễn Hà heo cà nhây. Gì ghẹo anh nha Nguyễn Hà ơi. Hello anh Vũ Điền, anh Bửu Điền chứ không phải Vũ Điền nha. Dạ chào chị Minh Khoa áo dài. Chào Du Six. Chào Thanh Uyên Nguyễn KKK. Nào mọi người thấy mà Colorman được ha. Ok. Dạ. Nói thiệt, nói đùa thôi, nói thật sự với bà con cô bác là mình mặc mỗi lần mặc cái đồ mà nó nghiêm túc vậy, cái người mình nó gồng nó mệt mỏi. Tính mình thì mình thích ngồi quậy nhún nhảy rồi nó bay nhảy rồi bắt tôi đóng bộ vô tôi mệt lắm, thiệt sự luôn á. Không có free đâu Đào Xuân Tình ơi, anh nói thiệt, free ai free chứ riêng anh là không có free. Bởi vì thấy khổ không ha. Đó. Chào Sava Bicycle, chào Lưu Minh Trung, chào Kim Phượng. Đang có cái chương trình bán hàng không đồng hả? Nãy tụi bạn nào hỏi mình người ta. Bán hàng không đồng ở bên Colorman Food Mart, Tân Kỳ, Tân Quý nha, Tân Phú nha. Đó. Trong Lâm Đồng đang bán bên đó. Hồi nãy có nhiều bà con hỏi là ủa, anh Colorman có qua không? Dạ, anh Colorman không có qua được, đang ngồi ở đây để làm chương trình dối huyền thoại. Hôm nay làm 2 tập. Tập này xong là khoảng 3-4 giờ chiều là nghỉ giải lao nửa tiếng là bắt đầu làm tiếp cái tập với lại cũng là một cái thần tượng thời niên thiếu của mình, đó là anh Thế Hiển. Và chiều nay Colorman sẽ hát một bài, sẽ like cho bà con nghe, hát song ca với anh Thế Hiển luôn. Đó, dữ không? Dạ, mình chuẩn bị quay ạ. 3, 2, 1, bắt đầu.
Ngày lại ngày qua hàng trăm cây số núi chặng đường dây em vượt lộ qua. dầu nhạc sông núi
thỏa má hồng vậy mà ngày em không lên đây chồng. Sao anh lại đây nhầm anh? Ngày tôi tóc trắng như vui, giờ tôi còn trẻ lắm. Không biết rồi đây có kêu chồng về sống để ngắm cảnh ngon lắm làng đàn xưa hồng. Xiết tay anh à, có anh mới thay gà đôi lòng. Không có đâu Chứ người ta rồi đây số bận rộn vô mà thôi. Đưa giá thôi thôi, đưa đôi đầy thăng. Chừng đó không biết anh còn yêu em nữa hay không. sao không có. Hay rồi đây mẹ con em sẽ bữa đau bữa nhau. Phố chật người đông, anh nhậu như đi dạo với cô đồng. Em đâu nha, Sao? luôn có một lượng điểu. Rồi sao? Đó là em nghi ngờ thôi, chứ anh làm gì có chuyện đó. Mà có thì anh thề đi. Thì hồi chưa cưới anh thề rồi. Không, bây giờ cái thề nữa, thề hoài. Thề nữa hả? Sợ gì không thề, anh thề nè. Có thề thì phải thề cho đúng mà nghe, tôi mới chịu à. Thề nè, chừng nào xe lửa bị bung dần, tàu tay hết chạy anh mới đành bỏ anh. Thề khô quá ha. Nói thì nói cho vậy thôi, chứ anh thấy chưa, xe lửa bị kho đâu còn chạy nữa. Tàu tay cũng thôi chạy trên sông rạch từ lâu, nhưng khỏi sắc vô tri có xá gì cụ mới. Đúng với câu vật đôi sao giờ. Tuy xưa nay trao trở mau là lòng dạ của con người, Nhưng một khi đã gắn bó với nhau rồi thì cả một đời bền vững tờ càng khôn. Dạ kính thưa quý vị khán giả, thì thực sự dấu ấn huyền thoại ngày hôm nay thực sự là một cái buổi ghi hình nó rất nhiều cảm xúc. Chị Thanh Kim Huệ hôm nay là chị rất là mệt. Mình thật sự là Coleman rất là xúc động. Chị rất mệt, chị mệt lắm, nhưng mà chị vẫn quyết tâm hoàn thành cái buổi ghi hình ngày hôm nay. Kính thưa anh chị Thanh Kim Huệ và anh Thanh Điền, thật sự thì thay mặt công ty Điền Quân và ekip sản xuất của Coleman và chương trình dấu ấn huyền thoại, Coleman xin gửi lời cảm ơn chân thành và sâu sắc
và rất là trân trọng đến hai anh chị. Cảm ơn hai anh chị đã dành cho Colorman một cái tình cảm rất đặc biệt, mà theo như anh Thanh Điền nói, nếu như không phải Bửu Điền mời thì chắc có lẽ là chị đã quyết định không tham gia. Tình hình sức khỏe, nói chung là sức khỏe một phần, thứ hai nữa là cũng không biết nói sao, anh Thanh Điền cũng nói là đã thuyết phục chị rất là nhiều, và cả gia đình của anh chị cũng rất là yêu, vì rất quý mến Bửu Điền từ hồi mấy chục năm về trước. Và bây giờ thấy những cái việc mà Colorman làm cũng như các cái chương trình mà Colorman đang làm thì các anh chị quá quý và các anh chị đã nhận lời tham gia. Và thực sự thì mặc dù chị rất là mệt mà chị vẫn nói không được nói chị bệnh, không được nói chị ốm, tất cả mọi thứ là phải thật sự chỉnh chu để mang đến cho quý khán giả tất cả những cái gì có thể chỉnh chu nhất, ít nhưng mà vẫn phải chất lượng. Và cũng mong rằng quý khán giả, hôm nay là một cái chương trình mà mặc dù những hình ảnh quý vị vừa xem chỉ là hậu trường thôi, nó không đầy đủ, quý vị sẽ nói tại sao mỗi thứ một chút, là vì tất cả mọi thứ là đây là hậu trường, cho nên là Colorman xin giữ lại toàn bộ cái nội dung chính đầy đủ của chương trình để phục vụ cho việc phát sóng. Và chương trình Dấu Huyền Thoại sẽ được phát sóng vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ Tư hàng tuần trên HTV7. Và cũng rất mong quý vị và bà con cô bác chờ đợi tiếp tục một cặp đôi huyền thoại, nghệ sĩ ưu tú Thanh Kim Huệ và nghệ sĩ ưu tú Thanh Điền. Thật sự mình đứng đây, mình đang chờ anh chị ra để mình trao kỷ niệm chương. Tranh thủ mình quay cái clip, quay cái đoạn này. Thực sự là rất là xúc động. Hôm nay nãy nhìn thấy cái cảnh này chị mệt rồi, chị phải vào nằm nghỉ rồi xong chị ra lại. Và anh chị còn hát thêm một bài nữa, đó là cái bài cuối cùng là bài Ngày Hạnh Phúc. Đúng ra trong chương trình thì anh chị chỉ tham gia còn 5 bài thôi vì sợ chị hát không nổi, nhưng mà cuối cùng chị cũng quyết tâm làm thêm một bài nữa để tặng cho chương trình, để đảm bảo rằng cái thời lượng của chương trình đủ và cái thời lượng biểu diễn của chị đủ để làm hài lòng khán giả. Thì mình cũng còn rất là một cái điều mà làm cho mình cũng hơi buồn chút xíu, đó là không thể tái diễn được cái vở Ngao Sò Ốc Hến vì một số cái lý do đặc biệt, vì lý do bản quyền và cũng vì một số lý do mà Colorman không thể nói ra được, rất là tiếc lắm. Và anh chị cũng vậy, mặc dù chị mệt nhưng chị cũng nói nếu mà được thì chị vẫn muốn tái hiện lại cái vở đó, nhưng mà vì một số cái vấn đề nó liên quan đến tác quyền, một số lý do khác nữa thì chắc là xin hẹn quý khán giả ở một cái dịp khác. Mình cũng cầu mong tổ nghiệp là phù hộ, biết đâu chúng ta sẽ lại được xem lại cái vở diễn huyền thoại Ngao Sò Ốc Hến, và với sự tham gia của cặp đôi nghệ sĩ huyền thoại Thanh Điền, Thanh Kim Huệ. Colorman cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt quý khán giả. Kính thưa quý vị và các bạn, và như thường lệ thì trước khi chúng ta bước vào phần trình diễn của nghệ sĩ ưu tú Thanh Kim Huệ và nghệ sĩ ưu tú Thanh Điền thì mời quý vị và các bạn cùng với Colorman chúng ta trò chuyện một chút xíu với lại hai anh chị ạ. Thưa quý vị và các bạn, thì thực sự chương trình Dấu Ấn huyền thoại ngày hôm nay thực sự nó diễn ra là cũng là một cái, mình nghĩ là một cái duyên. Tại vì trước đó thì cũng nghe ban biên tập, ban tổ chức có theo lời yêu cầu của Colorman là bằng mọi giá phải cố gắng mời anh chị Thanh Điền với Thanh Kim Huệ. Tại vì bản thân mình từ hồi bé mình rất là mê anh chị, và thậm chí là mẹ mình cũng rất là mê. Bây giờ thì mẹ mình thì cũng nằm một chỗ rồi, bà năm nay cũng gần 90 rồi. Nhưng mà nếu mà bà mà được xem những cái tiết mục mà tái hiện lại với chị Thanh Kim Huệ ngày hôm nay, chắc bà rất là xúc động. Và có lẽ không chỉ là mẹ mình, cũng không chỉ là thế hệ của mình, mà mình nghĩ là còn rất nhiều ông bà cô chú bác khác cũng rất muốn được nghe lại, được xem lại, được lắng nghe lại cái giọng ca của nghệ sĩ ưu tú Thanh Kim Huệ. Và bây giờ thì chắc là câu hỏi đầu tiên thì em xin phép hỏi chị là dạ, mặc dù là chị sức khỏe mình nó không có được tốt lắm, nhưng mà chị vì sao chị vẫn nhận lời để tham gia cái chương trình Dấu Ấn huyền thoại? Thật ra thì Thanh Kim Huệ mến mộ Colorman. Dạ. Thì những cái chương trình của Colorman thì Thanh Kim Huệ có xem. Dạ. Thấy thầy Colorman là người rất là có tâm. Dạ. Có tấm lòng. Dạ. Có cái tâm, nên là rất là yêu quý. Dù chưa gặp mặt nhưng mà
có cái lòng ngưỡng mộ. Dạ. Thành ra hôm nay thì Roman mời thì Thanh Huệ tham gia thì. Dạ, dạ. Theo em biết thì hình như nãy tụi em có đứng ở ngoài chia sẻ đó, thì anh Thanh Điền cũng nói là chắc là anh cũng thuyết phục chị, cũng động viên chị dữ lắm này. Thì cũng nói chung là rất sợ sức khỏe của Thanh Huệ. Dạ. Sợ không đáp ứng được yêu cầu của chương trình. Dạ. Và của khán giả. Nhưng mà thật sự khi mà Thanh Huệ trình bày rồi mình thấy rất mừng. Dạ. Cũng cái nằm như là tổ phù hộ. Dạ. Động cho sức khỏe Thanh Huệ vẫn không bị giảm sút khi biểu diễn. Dạ. Đó Dạ. là điều rất mừng. Dạ. Dạ thưa anh chị, thì cái cảm nhận của em á, thì trước đây thì mình được xem rất là nhiều cái vở diễn huyền thoại của hai anh chị, được nghe cái giọng hát của chị rất là đặc biệt. Nhưng mà một cái điều mà làm cho em cảm thấy nó trong khi mà đang chờ đợi để mà chúng ta bước lên sân khấu ghi hình đó, thì em thấy cái sự quan tâm của anh chị á, giống như là một đôi vợ chồng son vậy đó. Nhưng mà trên thực tế là, dạ thưa quý vị các bạn, là anh chị cũng gần 50 năm sống đời sống hôn nhân với nhau rồi. Từ mà em nghe cái câu chuyện của anh chị cũng rất là ngôn tình. Dạ, thì lẽ ra hôm nay là phải hỏi nhiều về cái chuyên môn, dạ, nghệ thuật, nhưng mà cái điều là thì em nghĩ gì em hỏi đó thôi, và em tin rằng là chắc khán giả cũng sẽ cũng có cùng cái thắc mắc như mình là cái câu chuyện của anh chị rất là ngôn tình, mà rồi cái lúc anh chị quen nhau như thế nào. Thì em nhớ là như anh chị quen nhau từ rất sớm, lúc mà chị ở cái độ tuổi mà trước 15. Dạ. Trước 15 thì lúc Thanh Huệ khoảng 13, 14 tuổi thôi. Dạ. Thì lúc đó thì quen thôi, chứ đi chung đoàn thôi chứ chưa có gì. Dạ. Thì nói chung là mình phải nuôi. Dạ. Phải nuôi dưỡng. Dạ. Cái ý thích của mình. Dạ. Và cái gì đó mà mình thấy mình quý. Dạ. Dạ. Thì nói chung là phải nuôi, phải dưỡng. Đến ngày mà mình thấy nó chín rồi đó, mình hái trái chứ. Thật ra buổi đầu thì Thanh Huệ đầu tiên mà gặp ảnh, Thanh Huệ ghét dữ đó. Dạ. Ghét. Sao ghét gì? Tại vì đó xấu. Tại ghét, trời mới nói ghét của bên nào trời sao cũng ấy là. Thứ nhất là xấu, và thứ hai là lúc đó đang thất tình ai cho nên cạo đầu trọc lóc à. Tại xấu đây càng xấu. Dạ. Thì cứ theo cái đời cái này hơi liên quan nha. Dạ. Cái này không có thất tình mà tại vì không có tóc hết. Dạ. Bị hỏi đâu. Cái này khác. Dạ. Là nói chung là anh là người theo đuổi chị trước đúng không? Dạ. Rất là không có ưa. Dạ. Xách cái đờn đi theo ở sau, đờn hoài mình rất là ghét. Dạ. Xách cái đờn đi sau cái mình đi chỗ khác. Dạ. Mình đang làm mặt nè, có cái ballad làm mặt, cái ở sau cái đờn tưởng hoài mà đờn rất là dở. Cho nên ghét. Chính nhờ vậy mới trở thành huyền thoại. Cái xách cái đi chỗ khác làm mặt tiếp, rồi xách đi theo nữa, ghét quá trời. Mà sau này em theo đuổi riết thì cảm thấy anh cũng là một người tốt. Dạ. Chứ thật sự Thanh Huệ thì hồi nhỏ thì cảm giác là mình không có thích lấy chồng nghệ sĩ, vì sợ thấy những cái anh chị lớn mình thấy đào hoa quá. Dạ. Thì mình sợ. Dạ. Nhưng mà sao thấy anh cũng chân tình quá cho nên mình chấp nhận. Dạ. Tới năm sau 75 mới cưới đó. Dạ. Vậy là sau bao nhiêu năm thì chị mới khẳng định được đây là một cái người đàn ông tử tế để chị trao thân gần phận. 6-7 năm mà. 6-7 năm mà. 6-7 năm. Dạ, là cái lúc biết nhau là lúc mà chị mới 14 tuổi. Là hai anh chị là lúc đó là sinh hoạt cùng đoàn hay là? Chung đoàn. Dạ. Chung rất là nhiều đoàn. Dạ. Rồi tới năm hai anh chị đi đến hôn nhân là năm đó chị bao nhiêu tuổi chị? Khoảng 20. 20, dạ. Sau 75 là cưới đó. Dạ, 75 là cưới. Mà em hình như là theo như thông tin mà em tìm hiểu thì là coi như ảnh là cũng là mối tình đầu của chị tới giờ luôn, mấy chục năm. Đúng rồi. Dạ. Tình đầu cũng là tình cuối. Tình đầu cũng là tình cuối. Tình yêu không có đầu, không có cuối. Sự thủy chung cũng vậy, cuối cũng vô đầu. Dạ. Cái quan niệm của tụi anh là vậy. Dạ. Tại vì báo cáo mình thì cũng không có thích thay đổi. Thật sự.
Dạ. Thật sự ví dụ có cái gì sai thì mình sửa đổi với nhau, chứ mình thật sự mình không có thích cái sự thay đổi. Dạ. Có những ví dụ như có những gì không dự ý, hay là có cái gì đi tới cái mức trầm trọng nhất, thì mình cũng suy nghĩ thật kỹ. Suy nghĩ thật kỹ rồi sau đó thì mình mới quyết định. Thì mình nghĩ là thôi thì ở đời nếu hoàn hảo thì chắc không ai hoàn hảo đâu. Thành ra thôi thì mình cứ lấy 9 làm 10 đi. Thôi hỏi chút xíu thôi. Chương trình hôm nay thì chắc là em cũng muốn ngược thời gian lại đó, tại vì theo như Colorman được biết thì là có thể nói chị Thanh Kim Huệ là một trong những cô đào nổi tiếng nhất của làng cải lương Nam Bộ, miền Nam mình. Và chị đến với ca hát từ rất sớm không chị? Hình như là khoảng 9-10 tuổi là chị đó đầu đi hát rồi. Đi hát thì lúc đó làm chị nữ, đào múa rồi đó. Sau đó lần mới đóng đồng 3, đồng 4, rồi lên về đoàn Kim Trung, thì mới đi thu đĩa thì mới được đóng đầu nhì. Sau đó mới lên đầu chánh. Cái năm nào là chị được bắt đầu lên đầu chánh luôn chị? Thì năm 72, 73 là mình được về đoàn Kim Trung, thì được thâu đĩa luôn đó. Thì sau năm 74 thì là mình được hai cái vở là Đường Quân Nguyên Bá và Lan và Điệp, thì điều đó mới được khán giả biết đến nhiều. Cái vở Lan và Điệp là năm đó là chị cũng còn rất trẻ phải không? Trẻ còn khoảng 14, 15 tuổi. 3, 2, 1, bắt đầu. Quý vị và các bạn thân mến, ca khúc Ngày Hạnh Phúc vừa rồi cũng đã chính thức khép lại chương trình biểu diễn của nghệ sĩ ưu tú Thanh Kim Huệ và nghệ sĩ ưu tú Thanh Điền ngày hôm nay. Thưa quý vị và các bạn, có thể nói trong rất nhiều tập dấu ấn huyền thoại thì có thể nói đây là một cái tập mà Colorman rất là nhiều cảm xúc, mình thật sự rất là xúc động. Mình thấy cái nỗ lực của chị Thanh Kim Huệ thật sự là mình ngưỡng mộ. Mặc dù chị nói là không có cho phép, không có được nói chị mệt, không có được nói chị ốm gì cả, nhưng mà thực sự thì cái buổi ghi hình ngày hôm nay nó có rất nhiều cảm xúc thưa quý vị các bạn. Và cái điều làm cho Colorman cảm thấy ngưỡng mộ ở chị không chỉ là tài năng của chị, của anh, mà là mình thấy một cái ngọn lửa hừng hực cháy bỏng trên sân khấu của anh chị. Xúc động quá. Thôi thì thay mặt ban tổ chức chương trình cũng như là quý khán giả đang xem chương trình Dấu ấn huyền thoại thì em xin gửi lời chúc sức khỏe đến chị, mong chị là sớm hồi phục ha. Để lại tiếp tục trở lại với lại khán giả yêu thương. Và em cũng một lần nữa xin gửi lời cảm ơn anh chị đã nhận lời tham gia cái Dấu ấn huyền thoại này. Tổng giám đốc Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh là anh Dương Thanh Tùng, và bên cạnh là cái chữ ký bé bé của Colorman. Cảm ơn anh chị rất nhiều. Cảm ơn. Kính thưa quý vị và các bạn, chương trình Dấu ấn huyền thoại hôm nay sẽ được khép lại tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Chương trình Dấu ấn huyền thoại do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty truyền thông và giải trí Điền Quân thực hiện với sự đồng hành của nhãn hàng Colorman Fashion. Chương trình Dấu ấn huyền thoại được phát sóng vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ Tư hàng tuần trên HTV7. Bây giờ thì Colorman, anh chị Thanh Kim Huệ, Thanh Điền xin gửi lời chào tạm biệt đến quý khán giả và xin hẹn gặp lại trong những chương trình sắp tới. Xin chào tạm biệt.